900.000 đồng. Nó cứ mân mê những đồng 10.000 đã cũ, mà thèm một góc không có ai để khóc. Cuối cùng nó cũng đậu đại học. Người đầu tiên nó muốn thông báo tin quan trọng ấy không phải là ba hay mẹ nó, mà là người thầy kính yêu của nó. Nhà nó nghèo, lại đông anh em, quê nó cũng nghèo, nên từ lâu chẳng có mấy ai dám nghĩ đến chuyện cho con vào đại học. Ba mẹ nó cũng vậy, phần vì quá nghèo, phần là vì nghĩ đến điều kiện của con mình, làm sao mà chọi với người ta. Thầy là người duy nhất ủng hộ nó, cho nó niềm tin rằng mình có thể. Vui mừng chẳng được bao lâu, bao nhiêu lo lắng tràn về vây lấy nó. 5 năm trời, hàng trăm thứ tiền như bầy ong vo ve trong đầu nó. Rồi thầy đến mang cho nó một lô sách vở mà nó đoán là những bài học nhân lễ nghĩa của thầy. Dúi vào tay nó một gói nhỏ mà thầy bảo là bí kíp, rồi dặn chỉ lúc nào khó khăn nhất mới được mở ra. Nó đã không cảnh giác thừa. Gói bí kíp mà lúc nhận từ tay thầy, nó đã ngờ ngợ là một xấp những tờ tiền 10.000 bọc trong 2 lớp ni lông cũ kỹ. Những tờ tiền được vuốt phẳng phiu, phần nhiều đã nhàu nát, mà nó tin rằng thầy đã để dành từ lâu lắm. 900.000 đồng. Nó cứ mân mê những đồng 10.000 đã cũ, mà thèm một góc không có ai để khóc. Đã 2 năm kể từ cái ngày thầy lặn lội lên Sài Gòn thăm nó, dúi vào tay nó những đồng 10.000 nhọc nhằn, rồi lại vội vã trở về. Sau đó thầy chuyển công tác. 2 năm thỉnh thoảng nó vẫn nhận được những đồng 10.000 của thầy. Lạ thay, lại vào những lúc tưởng chừng như nó bế tắc nhất. 2 năm nó vẫn chưa một lần về thăm thầy. Trưa mới đi học về, mẹ điện lên bảo thầy Hát mất rồi. Nó chỉ lắp bắp hỏi được 3 chữ: sao thầy mất? Rồi sụp xuống khi mẹ cũng nghẹn ngẹn ở đầu dây bên kia. Thầy bệnh lâu rồi mà không ai biết. Ngày đưa thầy vào viện, bác sĩ chụp hình mới biết thầy đã hư hết lục phủ ngũ tạng rồi. Chưa ai kịp đi thăm thì thầy đã... Nó bỏ hết mọi sự, leo lên xe đò. Trong cái nóng ban trưa hầm hập, với cơn say xe mệt mỏi, nó thấy thầy hiền hậu đến bên nó, dúi vào đôi tay nóng hổi của nó những tờ 10.000 đồng lấp lánh. Đến bây giờ nó mới để ý thấy thầy đã xanh xao lắm. Bàn tay tài hoa khéo léo ngày xưa đã gân guốc lên nhiều lắm. Nó chợt tỉnh, nước mắt lại lăn dài trên má. Trái tim nó gào lên nức nở: thầy ơi, sao không đợi con về? Vì nó cứ đinh ninh, nếu đổi những đồng 10.000 kia thành thuốc, thầy sẽ sống cho đến khi nó kịp trở về.